恪守承诺的萧炎决定代表叶家去参加5大家族考核，神秘铜片，并震慑住了试图强取豪夺的玄冥座丹塔的考核，才有角逐最后冠军的人，又将如何面对接下来的5大家族考核？ Thời gian qua đi, không lâu sau, ở trong một khoảng không gian mênh mông rộng lớn, Tiêu Viêm đang rơi vào trạng thái cảm ngộ. Một lát sau, Tiêu Viêm mới từ từ thu liễm khí tức, rồi chợt cười nhẹ rồi lẩm bẩm nói: nếu đã đến thì cần gì phải ẩn nấp? Không hổ là đệ tử của lão gia hỏa Dược Trần, cảm giác không tệ. Lời vừa dứt, theo ánh mắt Tiêu Viêm ngước nhìn lên, giữa không trung một đám mây đen quỷ dị đã liền xuất hiện. Sau đó từ bên trong đó, một đạo thân ảnh hắc bào hiện ra. Thế, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: ngươi là người của hồn điện sao? Nghe nói cốt linh lãnh hỏa ở trên người ngươi, ta tới mượn xem qua một chút. Dứt lời, hỏa diễm màu lam trong tay người kia cũng liền bốc lên. Thấy vậy, Tiêu Viêm giật mình nói: là hải tâm diễm của Hàn Phong ư? Tiểu tử nhãn lực không tệ, ta biết trên ngươi không chỉ có một loại dị hỏa. Lần này ta đến đây chính là để lấy lại phần quyết. Nơi đây là đan tháp, hồn địa cũng không kiêng dè sao? Linh hồn kết kính của ta đã ngăn cách nơi này, bất kỳ ai đều không phát hiện được. Giao công pháp ra, ta tha cho ngươi một mạng. Nghe vậy, Tiêu Viêm cười lạnh. Sau một hồi võ mồm, thân hình anh ấy cũng lập tức phóng lên không trung, cầm trọng xích trong tay, một chiêu diễm phân phệ lãng xích liền đánh thẳng vào kết kính. Đáng tiếc, nó vẫn là không có tác dụng trước tên kia. Thế, tên kia liền quát: người nghĩ mình là Dược Trần sao? Dứt lời, hải tâm diễm trên tay hắn bạo phát, liền hình thành lên một cây trường thương sắc nhọn, lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Cơ thế giữa không trung, hắc bào kia truy đuổi, còn Tiêu Viêm, anh ấy phải cấp tốc tránh né. Tuy nhiên, cái tên hắc bào thần bí kia thì vẫn không ngừng đuổi theo phía sau, công kích biến đổi, tạo thành một tấm lưới vây hãm Tiêu Viêm ở bên trong. Đối diện với nó, Tiêu Viêm trọng xích bổ xuống phá tan tấm lưới kia. Làm xong, trên tay anh ấy, một đóa hỏa liên đã lặng lẽ xuất hiện. Nháy mắt sau, Tiêu Viêm đã cầm nó và ném về phía hắc bào, đồng thời địa yêu khôi cũng liền xuất hiện chắn trước người mình. Xong xuôi, Tiêu Viêm lập tức cầm trọng xích đập mạnh vào kết kính phá vỡ bức tường kia. Thấy vậy, tên kia nhếch miệng cười nói: đấu kỹ rất hay. Dứt lời, hỏa diễm trên tay hắn tràn ra, rồi ngưng tụ lại thành một quả cầu khổng lồ lao về phía đóa hỏa liên mà cắn nuốt. Trong khoảnh khắc va chạm, quả cầu như bành trướng rồi không chịu nổ mà nổ tung giữa không trung, làm nơi đây như sáng bừng. Khi ánh sáng qua đi, chỉ thấy tàn ảnh đóa hỏa liên vẫn còn, nó cứ thế lẳng lặng bay về phía hắc bào. Tuy nhiên, đối diện với tên kia chỉ khẽ phất tay, đóa hỏa liên đã liền nổ tung rồi tan biến. Chẳng những vậy, hắn ta còn dùng ra một tấm lưới trói buộc địa yêu khôi lại rồi quát: bằng vào thực lực của ngươi còn chưa đủ phá rách lá chắn linh hồn của ta, nếu ngươi còn chưa tỉnh ngộ, vậy thì đừng trách ta. Dứt lời, hắn liền áp sát Tiêu Viêm. Thế nhưng Tiêu Viêm cũng rất nhanh tránh né, đồng thời dị hỏa bạo phát, anh ấy liền giải vây cho địa yêu khôi. Làm xong, sai địa yêu khôi lao lên đối chiến với lão gia hỏa kia, còn mình, Tiêu Viêm hai tay cũng bắt đầu ngưng tụ dị hỏa ở trước ngực mình. Nhất thời giữa không trung, một luồng xoáy giống như rông lốc cũng liền ngưng tụ lại trước ngực anh ấy, tỏa ra hào quang chói lóa. Sau một hồi, 3 loại dị hỏa rốt cuộc cũng ngưng tụ lại, đến khi ngọn lửa màu cam thứ tư xuất hiện, nó cũng chậm rãi tiến tới dung nhập vào 3 loại dị hỏa kia. Cứ như thế, một luồng năng lượng kinh khủng khiếp đã hợp lại làm một. Phía xa, thấy thế hắc bào kia nhíu mày lẩm bẩm nói: 3 loại dị hỏa, không tệ, lời đồn đại quả nhiên là thật, xem ra lần này thu hoạch của ta không nhỏ. Dứt lời, lấy hắc bào làm trung tâm, hải tâm diễm trong nháy mắt bạo phát dâng trào như một cơn sóng thần khổng lồ bốc lên giữa không trung. Còn Tiêu Viêm, trong tay anh ấy, 4 loại hỏa diễm sau một hồi rốt cuộc cũng thành công ngưng tụ lại, một đóa hỏa diễm với 7 màu rực rỡ cũng hiện ra. Đối diện với uy thế kinh người kia, hải tâm diễm trong tay hắc bào nhanh chóng ngưng tụ lại thành một cây đinh ba khổng lồ màu lam lơ lửng giữa trời. Chỉ trong tích tắc, theo hiệu lệnh của hắc bào, nó đã phóng về phía Tiêu Viêm. Cứ như thế, hai đoàn công kích chậm chậm đánh về phía trước, khoảng cách chỉ là trong gang tấc đã có thể va chạm. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, bên ngoài bất chợt xuất hiện một đạo ánh sáng xuyên thủng kết dính, rồi lao vào cây đinh ba khổng lồ, phá tan nó cùng với đóa hỏa liên, khiến một luồng ánh sáng chói mắt lóe lên, hất bay Tiêu Viêm cùng hắc bào ra xa. Sau đó, một hư ảnh khổng lồ màu tím thẫm cũng liền xuất hiện, thanh âm vang lên quát: đan tháp chúng ta không phải nơi hồn điện đến dưỡng oai. Huyền không tử sao? Dứt lời, hắn nhìn về phía Tiêu Viêm thì thấy Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên đã xuất hiện. Nhìn Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên gấp gáp nói: huynh không sao chứ? Ta không sao, mọi người cẩn thận, tên này không phải hạng người bình thường. Phía xa, hắc bào nhìn hư ảnh khổng lồ kia lẩm bẩm quát: Huyền không tử, việc này với đan tháp không có quan hệ, ngươi cần gì phải xen vào? Nơi này là Thánh Đan Thành, để cho hồn điện các ngươi dương oai ở đây, đan tháp sẽ ăn nói sao với thiên hạ. Nghe đến đây, hắc bào kia nghiến răng kèn kẹt nhìn Tiêu Viêm nói: tiểu tử hôm nay xem như ngươi may mắn, lần sau gặp lại, ngươi không thoát được đâu. Dứt lời, một cái khe nước không gian để được mở ra. Thấy thế, công kích của Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên liền phóng ra nhưng vẫn không kịp.
Nháy mắt sau, công kích của hai người đã rơi vào hư vô, còn Tiêu Viêm thấy tên kia biến mất, anh ấy nhìn hư ảnh khổng lồ trước mắt hướng quyền nói: "Đa tạ tiền bối đã ra tay tương trợ. Đệ tử của cổ nhân, ta ra tay tương trợ là điều đương nhiên, ngươi cẩn thận Huyền Minh Tông một chút, tung tích của ngươi là do bọn hắn tiết lộ, ngày mai hãy tới Đan Tháp tìm ta." Thanh âm vừa dứt, hư ảnh khổng lồ kia cũng chậm rãi tiêu tán. Thấy thế, ba người Tiêu Viêm cũng chậm rãi rơi xuống mặt đất, vừa đứng lại, Tiểu Y Tiên đã nhìn Tiêu Viêm nói: "Người vừa ra tay với huynh là người của hồn điện sao?" Theo ta thấy, lực lượng linh hồn của hắn xuất thần nhập hóa, ta ở gần như vậy cũng không cảm ứng được gì. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, bất chợt, anh ấy lấy từ trong nạp giới ra một cái bình ngọc, rồi mở nắp bình ngọc trong tay ra. Ngay lập tức, một đạo ánh sáng lóe lên, thân ảnh nằm thoi thóp dưới mặt đất của Hàn Phong cũng liền xuất hiện. Rất nhanh khi tỉnh lại, hắn ta liền bỏ về phía Tiêu Viêm, rồi quỳ xuống dưới chân anh ấy cầu xin tha mạng. Thế nhưng, Tiêu Viêm không quan tâm, nhìn hắn, anh ấy lạnh lùng hỏi: "Hải tâm diễm của ngươi giao cho ai ở hồn điện?" "Là Mộ Cốt lão nhân, một gã đấu tôn của hồn điện và cũng là bát phẩm luyện dược sư. Năm đó, hắn cùng Dược Trần bái chúc một thầy, thế nhưng không hiểu sao lại bị trục xuất. Kể từ đó, hắn ôm hận Dược Trần. Năm đó ta ra tay với Dược Trần cũng là do tên kia xúi giục. Vì sao ta chưa bao giờ nghe lão sư nhắc đến chuyện này? Chuyện này là do Mộ Cốt lão nhân nói cho ta biết." Nghe vậy, Tiêu Viêm trầm ngâm, việc quan trọng nhất bây giờ chính là đoạt được Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Có nó, cho dù ngày sau gặp tên gia hỏa kia, chính mình cũng có thể chiếm một trận. Nghĩ thông suốt, mặc cho tên kia quỳ dưới chân không ngừng van xin, Tiêu Viêm lại một lần nữa thu Hàn Phong vào trong bình ngọc, rồi chậm rãi cất vào nạp giới. Thời gian qua đi, ngày hôm sau, khi Tiêu Viêm chậm rãi mở cửa bước ra, thì Thịnh trưởng lão đã tới với vẻ mặt vô cùng rạng rỡ. Ngay lập tức, ông liền nói cho anh ấy biết những vị trưởng lão Đan Tháp có chuyện muốn gặp. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng gật đầu. Sau đó, hai người liền cùng nhau rời đi. Không lâu sau, cả hai đã xuất hiện ở một cái đại sảnh rộng lớn. Theo sự dẫn đường của Thịnh trưởng lão, hai người đi tới một cái vòng tròn lớn. Nhất thời, khi hai người đi vào, không gian nơi đây như đảo lộn. Tích tắc sau khi mây mờ qua đi, Tiêu Viêm cùng Thịnh trưởng lão rốt cuộc cũng dừng lại ở trước một tòa tháp nguy nga tráng lệ. Chậm rãi bước vào bên trong, Tiêu Viêm cùng Thịnh trưởng lão nhanh chân đi tới một căn phòng nhỏ rồi dừng lại. Đứng trước vị lão nhân mặc trường bào màu trắng, Thịnh trưởng lão cũng liền hành lễ hỏi: "Hội trưởng, ta đã mang Tiêu Viêm đến rồi." Nghe vậy, người kia bàn tay chậm rãi đóng quyển trục trên tay lại, rồi chậm rãi xoay người nhìn về phía Tiêu Viêm nói: "Người chính là Tiêu Viêm sao?" Ánh mắt lão gia hỏa kia không tồi, quả thật khiến cho người ta phải ghen tị. Nghe vậy, Tiêu Viêm chắp quyền hướng về phía trước hành lễ đáp: "Tiền bối nói đùa rồi. Lão phu là Huyền công tử, người có thể gọi ta là Huyền lão. Chuyện hôm qua, người biết người đến ám sát ngươi là ai không?" "Tiền bối, hắn chính là Mộ Cốt lão nhân, khó trách hắn lại tìm tới ngươi. Dược Trần sao rồi? Ta nghe nói hắn đã bị hồn điện bắt đi." Nghe thấy Tiêu Viêm cũng khẽ gật đầu, vẻ mặt vô cùng nghiêm nghị. Còn Huyền công tử, ông nhìn Tiêu Viêm như thế thì khẽ thở dài nói: "Ngươi yên tâm, việc này ta sẽ cho ngươi lưu ý. Nếu có tin tức của Dược Trần, ta sẽ thông báo cho ngươi." "Đa tạ Huyền lão." Nghe vậy, Huyền lão gật nhẹ đầu. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, ở bên ngoài đột nhiên Tào Dĩnh cùng Đan Thần và Tống Thanh bước tới. Sau đó, ba người họ lần lượt hành lễ. Thì ra trong ba người Tào Dĩnh chính là đệ tử của Huyền lão. Hành lễ xong, ánh mắt của cả ba liền hướng về phía Tiêu Viêm chào hỏi nhau một chút. Tuy nhiên, trong ba người, cái tên Tống Thanh lại chẳng giống như vẻ ngoài, ánh mắt hắn ta không ngừng dò xét Tiêu Viêm. Thấy vậy, Huyền lão cũng liền nhắc nhở bốn người về chuyện lần này. Theo ông được biết, lần này người của hồn địa cũng xuất hiện. Chính vì thế, để Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa không lọt vào tay những thế lực kia, hết thảy tất cả chỉ có thể dốc toàn lực. Nghe vậy, bốn người đều gật đầu, sau đó lần lượt rời đi. Đến lượt Tiêu Viêm đang định rời đi thì Huyền lão đã gọi anh ấy lại, rồi đưa cho Tiêu Viêm một quyển trục, đó chính là phương pháp tu luyện hồn thú ấn. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng liền chắp quyền cảm tạ, rồi mới xoay người rời đi. Đến đây thì hết tập 120 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.